Xin chào tất cả các bạn nha. Với video clip ngày hôm qua mình có chia sẻ các bạn là nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền thì sẽ chuyển chương trình visa nông nghiệp sang 10 quốc đảo Thái Bình Dương và sẽ có 4 cái thay đổi lớn. Thì từ quyết định này của Đảng Lao động thì đã có những liên đoàn nông nghiệp lớn của Úc, bao gồm Liên đoàn Nông dân Quốc gia, Liên đoàn Nông dân của bang Victoria, và bên cạnh đó là Australia Virgin, là những cái liên đoàn lớn về vấn đề nông nghiệp của Úc đã có sự lên tiếng phản đối về cái chương trình này. Họ có nhiều cái vấn đề, nhưng mà có những cái điểm chính mà mình muốn chia sẻ với tất cả các bạn. Thứ nhất, họ đặt những cái mục tiêu vào năm 2030 là sẽ đạt 100 tỷ đô la. Thì chính vì vậy họ muốn đạt cái mục tiêu này thì họ sẽ cần rất nhiều nhân công. Và hơn nữa là sau cái dịch Covid-19 là rất nhiều nông nghiệp, rất nhiều trang trại tại Úc đã thiếu nhân công làm việc. Và hiện tại thì có những người công nhân từ quốc đảo Thái Bình Dương qua đây làm việc. Nhưng mà bên cạnh đó thì vẫn không đủ cái lực lượng lao động để mà cung cấp cho những trang trại. Và nước Úc sẽ cần thêm những quốc gia khác, bao gồm là 10 quốc gia ASEAN với cái chương trình visa nông nghiệp để mà tìm kiếm nguồn nhân công từ 10 quốc gia ASEAN. Và hiện nay thì với cái sự quyết định của Đảng Lao động thì những liên đoàn về nông nghiệp tại Úc đã rất là thất vọng về cái điều này, bởi vì họ cho rằng cái sự quyết định của Đảng Lao động chỉ gói gọn trong 10 quốc đảo Thái Bình Dương mà thôi. Và bên cạnh đó thì Liên đoàn Nông nghiệp họ cho rằng họ cần hơn thế nữa, có nghĩa là họ cần cái chương trình visa nông nghiệp này sẽ mở rộng hơn với nhiều quốc gia khác, chứ không chỉ vỏn vẹn là 10 quốc đảo Thái Bình Dương, để tiếp cận nhiều người có những cái kỹ năng đa dạng hơn. Thì đó là điều mà những người Liên đoàn Lao động đã nói về cái ý kiến của mình như vậy. Và những liên đoàn nông nghiệp này họ cho rằng Đảng Lao động khi ra quyết định này mà không hỏi bất kỳ một câu hỏi nào cũng như là ý kiến của những người trực tiếp làm vấn đề nông nghiệp tại Úc, mà họ đã ra một quyết định của riêng họ. Thì đó là những cái điều mà Liên đoàn Nông nghiệp tại Úc tỏ vẻ thất vọng, bởi vì đây là sự thất vọng không chỉ là của những người chủ nông trại, mà đây là tiếng nói của những liên đoàn nông nghiệp tại Úc. Trong cái video trước mình có chia sẻ các bạn là bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Christina của Đảng Lao động có xác nhận rằng sẽ tôn trọng cái bản ký kết ghi nhớ của chính phủ Úc với chính phủ Việt Nam. Bà nói rằng mặc dù bà không biết những cái chi tiết trong cái bản ký kết ghi nhớ của chính phủ Úc với Việt Nam, chúng tôi sẽ tôn trọng bất kỳ thỏa thuận nào được ký kết với Việt Nam, và chúng tôi sẽ làm việc với họ khi lên chính phủ để thực hiện những gì họ đã thực sự hứa với chính phủ Morrison. Có nghĩa là những gì những gì mà quốc gia Việt Nam đã hứa trong cái bản ký kết ghi nhớ với chính phủ Úc của Thủ tướng Morrison, những cái điều đó thì sẽ được bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ cũng như là Đảng Lao động sẽ làm việc với Việt Nam và sẽ nói chuyện về những cái điều trong cái bản ký kết ghi nhớ, và sẽ tôn trọng cái bản ký kết ghi nhớ này giữa chính phủ Thủ tướng Morrison và với Việt Nam. Và nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền thì cũng sẽ tiếp tục ký kết song phương với Việt Nam. Thì đây là một cái tin mà mình nghĩ rằng là nếu như thực sự Đảng Lao động lên nắm quyền thì vẫn sẽ tôn trọng cái bản ký kết ghi nhớ của chính phủ Việt Nam dành cùng với chính phủ Úc. Bên cạnh đó thì ông Bộ trưởng Nông nghiệp David Littleproud cũng có nói rằng cũng có nói rằng ngoài Việt Nam ra thì có 3 nước đang có nói chuyện song phương. Vậy thì 3 nước đó thì sẽ như thế nào nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền? Thì hiện tại thì Đảng Lao động cũng như là bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Christina vẫn chưa có trả lời về vấn đề này.
và chúng ta cũng chỉ tập trung về vấn đề của đất nước Việt Nam của mình mà thôi ha. Ở bên cạnh đó thì những người chủ nông nghiệp họ cũng nói rằng với cái sự thay đổi của chính phủ, đảng lao động, những cái sự thay đổi của đảng lao động thực sự thì không có khác cái gì ngoài cái chương trình. Thực sự cái chương trình visa nông nghiệp sẽ không có khác cái gì hết, chỉ là thay đổi cái nguồn cung cấp nhân công mà thôi. Có nghĩa là thay vì 10 quốc gia ASEAN thì lại là 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Đó chỉ là thay đổi cái nguồn cung cấp mà thôi. Và họ rất là thất vọng khi chỉ có gói gọn vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương mà không mở rộng vào những quốc gia khác. Bởi vì họ cần, ngoài những cái lực lượng lao động dồi dào, thì bên cạnh đó họ cần những kỹ năng cần thiết của những người công nhân ở những quốc gia khác. Bây giờ các bạn thử nghĩ đi, các bạn tuyển những người công nhân từ quốc đảo Thái Bình Dương thì họ chỉ có gọi là nhiêu đó thôi. Họ không có gọi là một cái gì sáng kiến hay là một cái gì khác. Thí dụ là chỉ là một cái mức độ đó thôi. Nhưng bên cạnh đó, nếu như các bạn tìm kiếm những cái người công nhân từ những quốc gia khác, hoặc là có thể xa hơn nữa, đó chính là Ấn Độ, thì có thể là những nước Úc và hơn nữa là những người chủ nông nghiệp, họ sẽ tìm được những cái người mà có thể phù hợp với cái yêu cầu cho những cái người chủ nông nghiệp. Thì chính vì vậy thì những liên đoàn nông nghiệp của Úc họ rất là thất vọng vì cái điều mà đảng lao động cho rằng họ chỉ có tập trung vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương mà thôi. Và họ cũng nói rằng họ rất là cảm ơn đảng lao động vì giảm được những cái chi phí, gánh nặng về vấn đề cái chi phí mà làm thủ tục hồ sơ cho người công nhân qua đây làm việc. Có nghĩa là chính phủ sẽ bỏ tiền ra để làm chi phí, chứ không phải là những người chủ nông nghiệp. Thì họ nói rằng họ cảm ơn vì cái điều này. Nhưng bên cạnh đó, họ cho rằng cái điều mà một người công nhân đem gia đình của họ qua đây làm việc thì đó là một điều rất là bất lợi. Bởi vì sao? Bởi vì hiện tại thì ở nước Úc về vấn đề chỗ ở dành cho những công nhân làm vấn đề nông nghiệp đang còn rất thiếu. Và nếu như những công nhân đem gia đình của họ qua đây làm việc thì sẽ một cái gánh nặng về vấn đề chỗ ở mà những người chủ farm cũng như là liên đoàn nông nghiệp tại Úc, đó là một cái gánh nặng mà họ cần phải giải quyết. Thì chính vì vậy thì họ có nhiều cái ý kiến trong cái việc mà đảng lao động đã chuyển cái hướng qua 10 cái quốc đảo Thái Bình Dương. Thì hôm nay mình chia sẻ các bạn về những cái điều này có 2 cái điểm chính. Điểm chính thứ nhất là những người chủ liên đoàn nông nghiệp tại Úc tỏ vẻ thất vọng, và có nghĩa là họ muốn đảng lao động là mở rộng hơn, thay vì chỉ có gói gọn vào 10 quốc đảo Thái Bình Dương, hãy mở rộng hơn và về những quốc gia khác để thu hút công nhân, cũng như là thu hút cái kỹ năng của những công nhân đến Úc làm việc, và để đáp ứng cái nhu cầu mà những người chủ nông nghiệp họ cần ha. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai là bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ nói rằng xác nhận sẽ tôn trọng cái bản ký kết ghi nhớ của chính phủ Úc với chính phủ Việt Nam. Mặc dầu cái bản ghi nhớ này bà không biết những cái chi tiết của trong bản ghi nhớ, nhưng bà sẽ làm việc với chính phủ Việt Nam nếu như đảng lao động lên nắm quyền, và sẽ tiếp tục làm việc với Việt Nam và tôn trọng cái bản ghi nhớ mà chính phủ trước, có nghĩa là chính phủ của Thủ tướng Morrison đã ký kết với Việt Nam. Thì bà sẽ tôn trọng cái điều đó và sẽ làm việc tiếp tục với Việt Nam. Và những cái điều mà chính phủ Việt Nam đã hứa trong cái bản ký kết, cũng như là chính phủ Úc nói về cái bản ký kết, những cái chi tiết trong cái bản ký kết này, và đảng lao động nếu như lên nắm quyền sẽ làm việc tiếp tục về cái bản ký kết ghi nhớ của chính phủ Úc với Việt Nam. Rồi, thì các bạn biết nếu như đảng lao động lên nắm quyền thì Việt Nam mình cũng có được. Thực sự thì nó chưa có gì rõ ràng cả, nhưng mà ở đây thì mình chỉ có 50 và 50%. Nếu như mình thì thực sự mình nghĩ rằng là mình vẫn muốn
vẫn muốn là đảng của Thủ tướng Morrison nắm quyền hơn, bởi vì cái chương trình visa nông nghiệp nó sẽ sự bền vững vững chắc hơn. Là bây giờ mình không biết là đảng Lao động họ hứa như vậy, họ nói như vậy, nhưng mà sau này thì sẽ như thế nào, điều này mình không biết và cũng không chắc. Có thể họ muốn thu hút cử tri từ những liên đoàn nông nghiệp, cũng như là những người chủ farm, cũng như là những người công nhân, những người cộng đồng Việt Nam ở đây, hoặc là như thế nào đó họ muốn thu hút cử tri để bầu cử cho đảng Lao động. Nhưng mà sau đó, sau khi được lên nắm quyền rồi thì có những thay đổi như thế nào hay không, cái đó mình không biết và cũng không thể nào đoán được. Dù sao đi nữa thì vẫn muốn cái chương trình visa nông nghiệp này sẽ được phát triển từ chính đảng tự do của Thủ tướng Morrison cũng như là Bộ trưởng Nông nghiệp David Littleproud. Nó sẽ tốt và bền vững hơn nhiều. Và đây là điều mà mình nghĩ rằng nên dành cho tất cả những cái gì của đảng tự do của Thủ tướng Morrison, nó sẽ tốt hơn, đẹp hơn cho cái chương trình visa nông nghiệp. Đó là cái sự suy nghĩ của mình. Còn nếu như đảng Lao động lên nắm quyền với những cái lời hứa, với những cái lời để mà thu hút cử tri, thì sau khi được rồi thì như thế nào, cái điều đó mình không biết. Và có thực sự sẽ là như vậy hay không, điều đó thì chúng ta cũng không biết. Thì đây là những cái thông tin mình cũng muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn. Chúng ta cũng chỉ là hy vọng là sau ngày 21 tháng 5 là cái ngày bầu cử chính thức tại Úc, thì sẽ có những cái kết quả và những cái gì chính thức nhất cho cái chương trình visa nông nghiệp. Mà mình hy vọng là nó sẽ trước cái ngày bầu cử sẽ có sự chắc chắn về cái chương trình visa nông nghiệp, chứ đừng để sau cái bầu cử thì cái chương trình visa nông nghiệp nó còn, mình nghĩ nó còn mơ hồ. Thà nó chắc chắn và nó trước khi ngày bầu cử xảy ra thì điều này nó sẽ tốt hơn cho cái visa nông nghiệp. Thì mình biết là các bạn cũng rất là buồn và lung lay, nhưng mà thôi, các bạn cũng giống như mình cũng giống như các bạn. Hãy ráng chờ đợi xem là những ngày sắp tới, gần sát cái ngày bầu cử, thì cái chương trình visa nông nghiệp này có thực sự rõ ràng và chắc chắn. Mình không có quan tâm về những quốc gia khác, mình chỉ có tập trung và quan tâm về vấn đề Việt Nam mà thôi. Là xem là có chắc chắn dành cho Việt Nam trước cái cuộc bầu cử hay không. Đó là những cái điều mà mình mong chờ và mong muốn cái điều này, và hy vọng nó cũng sẽ thành hiện thực. Rồi, mình cũng xin kết thúc video clip này đây ha. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye. Mà các bạn nên nhớ một điều. Hiện tại bây giờ các bạn chỉ là theo dõi thông tin. Có thể các bạn tìm những cái nguồn tin tức bên ngoài, hoặc là những cái nguồn tin tức từ những người khác. Nhưng mà các bạn tuyệt đối một điều là các bạn trong lúc này các bạn chỉ tìm hiểu thông tin. Và nếu như các bạn học tiếng Anh thì các bạn cứ học. Còn nếu như mà bỏ tiền ra để mà làm chi phí về vấn đề visa nông nghiệp thì các bạn hãy cân nhắc về vấn đề này ha. Bởi vì mình nghĩ rằng là nếu như đảng Lao động lên nắm quyền thì đã có những cái thay đổi thì các bạn cũng đã biết rồi. Mình có chia sẻ các bạn video trước rồi. Và nếu như đảng tự do của Thủ tướng Morrison lên nắm quyền và phát triển cái chương trình visa nông nghiệp này thì mình nghĩ ít nhiều cũng có sẽ vài sự thay đổi trong cái chương trình visa nông nghiệp để đem lại cái lợi ích nhiều hơn cho công nhân, cho những người mà những cái quốc gia, những người qua Úc làm việc, và chính phủ sẽ đảm bảo và thêm những cái quyền lợi hơn, thay vì là trước đây chỉ có vài điều. Và mình nghĩ là sẽ thêm vài điều có cái quyền lợi hơn dành cho những công nhân mà trong cái 10 quốc gia ASEAN, thì có thể là thêm những quốc gia khác, nhưng mà trước mắt là 10 quốc gia ASEAN ha. Thì đó là cái điều mà mình hy vọng thôi. Thì các bạn nên hãy khoan bỏ tiền túi của mình ra để làm bất cứ điều gì.
về cái chương trình Vision Nông nghiệp ha. Rồi, mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.